Hạn hán để lộ ra dấu chân khủng long 113 triệu năm ở Mỹ, đá chết đói châu Âu nổi lên, hồ nước ngọt lớn nhất Trung Quốc cạn trơ đáy, lộ rõ hòn đảo 1.000 năm tuổi. Bão tại Mỹ mang đến dị tượng bầu trời xanh lá cây kỳ lạ, xuất hiện mặt cáo ở sa mạc Tân Cương khiến nhiều người nổi da gà. Những bí mật bất ngờ trong lòng hồ phủ tiền ứng nghiệm tiên tri về sư tử đá mặt đỏ. Quý vị thân mến, có người nói dị tượng là lời cảnh báo trước của thần về tai họa, như một lời tiên tri để lên kế hoạch từ trước, thực hư chưa thể xác định, chỉ biết rằng những tháng vừa qua trên thế giới, đặc biệt là Trung Quốc, xảy ra thiên tai, dị tượng đủ loại kỳ lạ. Tượng Phật 600 tuổi, hòn đảo 1.000 năm tuổi lộ diện. Hồ Ba Dương nằm giữa vùng đồi núi hiểm trở của tỉnh Giang Tây, là hồ nước ngọt lớn nhất Trung Quốc với diện tích 4.400 km², hiện đang đối mặt với mùa khô đến sớm nhất trong lịch sử. Nó được ví như quả thận đóng vai trò điều phối nước, nhưng ảnh hưởng của nắng nóng kỷ lục đã khiến hồ này cạn trơ đáy. Hòn đảo hơn 1.000 năm tuổi giữa hồ lộ ra hoàn toàn. Năm nay, nắng nóng kỷ lục trên khắp lưu vực sông Dương Tử kéo dài hơn 70 ngày. Hồ nước Ba Dương đã thu nhỏ diện tích, chỉ bằng 1/5 so với cách đây vài tháng. Cũng vì lượng nước hạ sâu, hòn đảo Lạc Tinh Đôn với niên đại hơn 1.000 năm giữa hồ đã lộ rõ hoàn toàn. Giờ đây, bao quanh đảo là đất khô nứt nẻ và cỏ dại thay vì nước. Đảo này trước kia từng được dùng như ngọn hải đăng để dẫn đường cho tàu thuyền qua lại, nhưng ngày nay nó làm nhiệm vụ theo dõi mực nước. Ngày 24 tháng 8, người dân và du khách thậm chí có thể đi bộ dưới đáy hồ khô cạn, xung quanh là xác trai và cá chết. Được biết, việc hồ Ba Dương thu nhỏ cũng ảnh hưởng tới hoạt động đường thủy và nguồn cung cấp nước uống của những cộng đồng dân cư gần đó. Nhu cầu cao đối với vật liệu xây dựng như thủy tinh và bê tông đã khiến hồ Ba Dương trở thành nguồn khai thác cát. Hoạt động này khiến mực nước hồ hạ thấp bất thường trong những thập kỷ gần đây. Hồ thông ra sông Trường Giang, vào thời nhà Đường, hồ từng đạt kích thước kỷ lục với diện tích bề mặt lên đến 6.000 km². Không chỉ đóng vai trò điều phối nước, hồ còn là khu bảo tồn thiên nhiên cấp quốc gia, nơi ở của hơn 300 loài chim di cư. Ước tính vào mùa đông sẽ có khoảng 90% quần thể loài sếu Siberia cực kỳ quý hiếm di cư tới hồ để trú ẩn. Ngoài ra, hồ Ba Dương còn là môi trường sống của loài cá heo nước ngọt quý hiếm. Ngoài ra, sông Dương Tử khô cạn cũng khiến 3 bức tượng tạc trên vách đá lộ diện. Qua xác định sơ bộ, các chuyên gia cho biết các bức tượng này có từ thời nhà Minh, nhà Thanh, niên đại gần 600 năm. 3 tượng này nằm ở giữa sông, có khả năng là để đảm bảo an toàn cho tàu bè qua lại trên sông. Sự xuất hiện của những bức tượng Phật không khiến người dân thấy vui mừng. Ngược lại, nhiều người cho rằng đây là điểm báo chẳng lành. Có cư dân mạng bình luận: "Không hay rồi, sự xuất hiện của những bức tượng này có nghĩa là nhiệt độ cao lần này là 600 năm mới có một lần." Virus corona mới liên tục đột biến và gần đây đã xuất hiện virus dengue. Cũng như những trận mưa lớn, lũ lụt và hạn hán, đúng là tai họa dồn dập. Người dân Trung Quốc thực sự đáng thương. Mặt cáo ở sa mạc Tân Cương. Ngày 31 tháng 8, một bức ảnh mặt cáo xuất hiện trên sa mạc Tân Cương đã được đăng tải trên trang tìm kiếm nóng của Baidu, khiến dư luận chú ý. Tại sa mạc Kumukuli khô cằn ở Tân Cương sau trận mưa lớn, một nhiếp ảnh gia đã quay được cảnh tượng này bằng máy bay không người lái. Hai hồ nước màu xanh và một đường cát từ trên cao nhìn xuống giống như một con cáo sa mạc đang nhìn chằm chằm vào bầu trời. Thậm chí, đường viền lông mày, mắt và mũi của con cáo trong ảnh hiện rõ. Cư dân mạng đã bàn tán sôi nổi: "Quá đáng sợ, cáo mắt xanh, chỉ nhìn nó qua màn hình thôi là tôi đã nổi da gà rồi." Một kỳ quan sa mạc giống như một con cáo thực sự. Có khả năng một cung điện ngầm mặt hồ ly bị chôn vùi dưới sa mạc. Được biết, sa mạc Kumukuli có diện tích lên đến 1.600 km², là sa mạc ở vị trí cao nhất thế giới so với mực nước biển. Cảnh tượng mắt cáo xuất hiện trên sa mạc quả là có một không hai. Thiên tai dị tượng dồn dập. Nói về dị tượng thì có thể nói Trung Quốc là một trong những nơi xuất hiện nhiều nhất. Nhiệt độ cao kỷ lục ở Trùng Khánh khiến hơn 10 nơi xảy ra cháy rừng. Covid-19 lại bùng phát khiến xe buýt bị đình chỉ. Vào ngày 22 tháng 8, trên bầu trời Trùng Khánh xuất hiện vô số dơi đông nghịt như dọa người. Nhiều người cho rằng đây là điểm G, còn các chuyên gia cảnh báo đã phát hiện nhiều động vật hoang dã, gia súc, gia cầm có những biểu hiện bất thường trước trận động đất. Cùng lúc với đợt nắng nóng kỷ lục quét qua Trung Quốc, thì tại quận Hải Tây, tỉnh Thanh Hải đã xuất hiện cảnh tượng tuyết rơi vào tháng 7 vô cùng hiếm gặp, những cánh đồng trên mặt đất trắng xóa.
Trên trời hạ xuống dị tượng, tai nạn lại dồn dập xảy ra. Vào ngày 18 tháng 7, một nhà máy hóa chất ở Hồ Châu, Chiết Giang đã phát nổ và bốc cháy. Ngày 19 tháng 7, lại có một vụ nổ khí ga đã xảy ra tại thị trấn Thiên Mục, Thiên Tân. Có người nói, con người tàn phá tự nhiên sẽ biến đổi thôi. Kèm theo đó là thiên tai nhân họa trực chờ. Khí hậu đang ngày càng khắc nghiệt, tài nguyên càng kiệt quệ, dường như cảnh báo rằng con người phải thay đổi, hoặc thảm họa lớn hơn đang trực chờ. Nói về tiên tri và thảm họa, còn có một câu chuyện có thật, rất ý nghĩa. Bầu trời xanh lá cây tại Mỹ. Gần đây, nước Mỹ đã hứng chịu nhiều cơn bão. Vào ngày 5 tháng 7, phía nam bang Dakota bị bão tàn phá. Người dân địa phương đã chứng kiến một cảnh tượng kỳ lạ, bầu trời chuyển sang màu xanh lá cây. Các nhà khí tượng học cho biết, những cơn bão như vậy được gọi là derecho hay bão đối lưu nghiêm trọng. Chúng di chuyển nhanh, phạm vi ảnh hưởng rộng và sức công phá cực kỳ mạnh. Khi một cơn bão được phân loại là derecho, nó có khu vực nguy hiểm gió hơn 402 km. Với hầu hết các cơn gió, tốc độ lên đến 93 km/h, thậm chí lên đến 121 km/h. Nhiều thành phố ở bang Dakota cũng bị ảnh hưởng bởi cơn bão. Gió giật đạt 154 km/h ở Huron và 159 km/h ở Howard. Tại Hatfield, bang Nebraska, mưa đá to bằng quả nho đã được báo cáo. Các chuyên gia cho rằng cơn bão lọc ra các màu sắc khác của ánh sáng, dẫn đến bầu trời chuyển sang màu xanh lá cây. Dù sao, dị tượng này cũng vô cùng kỳ lạ. Thành cổ dưới đáy nước. Vào ngày 11 tháng 11 năm 2000, quần thể kiến trúc cổ ở đáy hồ Phủ Tiên được phát hiện. Chính quyền địa phương và giới truyền thông đều vào cuộc. Các chuyên gia đã sử dụng tàu lặn tối tân để tiến hành khảo sát. Kết quả phát hiện, cổ thành này là một di tích của một nền văn minh tiền sử phát triển thịnh vượng lưu lại. Thành có diện tích 2,4 km2, 30 quần thể kiến trúc đều được xây bằng đá. Các chuyên gia cho biết, chỉ số độ cứng của loại đá này từ 6 đến 7, tương đối cứng để có thể điêu khắc trên đó cần các hợp kim có cường độ rất cao mới được. Điều này chứng tỏ con người thời bấy giờ đã làm chủ được công nghệ luyện kim rất tiến bộ. Ngoài ra, trong thành còn có nhiều nhà ở với các công năng khác nhau, đường đá và tường thành đều quy trình, thể hiện một thành thị có trình độ văn minh cao. Trong đó, người ta kinh ngạc nhất là kim tự tháp, một tòa cao hơn 20 m, một tòa cao 19 m, cạnh đáy 90 m và rộng 63 m, có kích thước như một sân bóng. Loại kim tự tháp bậc thang này tương tự như của người Maya ở châu Mỹ, còn có một cấu trúc tương tự như đấu trường La Mã cổ đại. Vì sao những di tích mang đậm nét kiến trúc phương Tây này lại xuất hiện dưới đáy hồ ở Trung Quốc? Phải chăng trong thời cổ đại xa xưa, các nền văn minh đều có sự giao lưu và tương thông với nhau? Các chuyên gia cho rằng thành cổ tồn tại từ trước trận Đại Hồng Thủy 4.000 năm trước. Các ngọn núi xung quanh đều cho thấy chúng đã bị đứt gãy quy mô lớn và bị lún xuống. Trước khi thảm họa trong lịch sử xảy ra, luôn có những dị tượng, lưu ngôn được lan truyền tứ phương. Ngày nay, dị tượng xuất hiện làm lộ diện các di tích cổ xưa như đảo 1.000 tuổi, tượng Phật 600 tuổi. Các tiên tri cổ kim đều nói về một thời kỳ mà trái đất trải qua sự tịnh hóa, khi đó sẽ xuất hiện đủ loại thiên tai nhân họa. Thậm chí, các nhà tiên tri đương đại còn đưa ra mốc thời gian rất gần với thời điểm này của chúng ta. Mọi tín hiệu không phải để dọa người, mà để cảnh báo con người cần hướng thiện, thay đổi bản thân. Bởi xưa nay, dân gian vẫn luôn lưu truyền rằng trời bảo hộ người thiện lương. Dấu chân khủng long 113 triệu năm. Theo AFP, phát hiện mới tại công viên thung lũng khủng long ở bang Texas, miền Nam nước Mỹ, là một trong những vệt dấu chân khủng long dài nhất thế giới cho đến nay. Hình ảnh được đăng trên Facebook của công viên vào ngày 23 tháng 8 cho thấy nhiều dấu bàn chân 3 ngón dẫn xuống lòng sông cạn nước tạo thành một vệt dài. Trong điều kiện bình thường, những vệt dấu chân chìm dưới nước và thường được bao phủ bởi các lớp trầm tích nên không dễ nhìn thấy. Hầu hết dấu chân mới được phát hiện gần đây là của loài khủng long chân thú săn mồi Acrocanthosaurus, nặng gần 7 tấn, dài gần 12 m tính từ mõm đến đuôi và cao 4,5 m khi trưởng thành. Ngoài ra còn có chi khủng long thằn lằn khổng lồ Sauroposeidon, cao khoảng 18 m và nặng đến 40 tấn. Công viên này từng là rìa của một đại dương cổ đại và các loài khủng long đã để lại dấu chân của chúng trong bùn. Hạn hán còn để lộ ra điều gì nữa? Châu Âu đang hứng chịu một đợt hạn hán lịch sử, mực nước ở các con sông lớn đang giảm xuống, những tảng đá chết đói hàng thế kỷ lại nổi lên,
khiến nhiều người lo lắng. Nhà báo địa phương người Đức Olaf Kohns đã tweet vào ngày 11 tháng 8 rằng thật đáng sợ, các dòng sông khô cằn đã khiến những đá chết đói xuất hiện. Tổ tiên của chúng ta ở thế kỷ thứ 15 đã đưa ra lời cảnh báo thảm khốc về nạn đói. Nếu ngươi nhìn thấy ta thì hãy khóc đi. Có người nói rằng thông thường khi hạn hán và chết đói từng xảy ra thì người xưa sẽ in khắc lại để con cháu về sau đề phòng, giống như đá chết đói bên phương Tây này. Tiên tri về sư tử đá mắt đỏ. Hồ Phủ Tiên ở Vân Nam, Trung Quốc có diện tích 212 km², điểm sâu nhất là 155 m. Trước hồ hình hồ lô này tự cổ đã có một bí ẩn ẩn tàng dưới làn nước. Câu chuyện bắt đầu từ rất lâu rồi. Vào thời điểm đó, Hồ Phủ Tiên vẫn còn là một vùng bình nguyên rộng lớn với thành trì phồn hoa. Ở đây có một ngôi chùa uy nghi. Hai bên cổng chính của chùa là đôi sư tử đá cao to uy vũ. Một ngày nọ, có bàn lão nghèo khổ rách rưới đến xin ăn nhưng không ai cho thứ gì. Có hai vợ chồng già thấy vậy liền đến đỡ cụ bà bằng thức ăn và ân cần hỏi han cụ. Bà lão thở dài nói: xong rồi, nơi này sắp lâm đại nạn rồi. Bà chỉ tay vào đôi sư tử đá ở cổng chùa nói: một khi mắt sư tử đá chuyển sang màu đỏ, hãy nhanh chạy đến núi càng sớm càng tốt. Nói xong, bà lão biến mất. Đôi vợ chồng già thầm nghĩ đây hẳn là thần tiên hiển linh. Họ vội kể cho hàng xóm nghe. Có người lo lắng sợ hãi, có người chê cười nói: đừng nói nhảm, thái bình tĩnh thế, đâu ra tai họa. Hai vợ chồng già cứ gặp người nào cũng liền nói. Qua một thời gian, trong thành không xuất hiện cái gì gọi là đại tai nạn. Mọi người dần quên đi câu chuyện. Nhưng hai vợ chồng luôn tin lời bà lão. Mỗi ngày đều đến xem đôi mắt của đôi sư tử đá có đỏ lên không. Có kẻ thấy thế muốn trêu chọc họ, liền dùng sơn bôi đỏ con mắt của sư tử đá. Ngày hôm sau, hai vợ chồng già nhìn thấy thì sợ hãi, vừa chạy vừa hét lớn: chạy đi, mắt sư tử đá biến đỏ rồi, tai họa sắp đến. Những người tin họ cũng chạy theo, kẻ không tin thì cười nhạo họ là kẻ mất trí. Khi đám người vừa chạy ra khỏi cổng thành, đột nhiên âm phong nổi lên ầm ầm từ con đập, sấm sét ầm ầm, khiến người kinh hãi. Những cột nước dày đặc lao ra tứ phía, nuốt chửng mọi người. Tương truyền, nơi mà cặp vợ chồng già chạy thoát bây giờ là trấn Hải Doanh, nằm trên bờ bắc của Hồ Phủ Tiên. Truyền thuyết này rất nổi tiếng, nhưng không ai nghĩ rằng nó là chuyện thật sự. Vậy, sự tình gì vào năm 2000 đã làm đảo lộn quan niệm của mọi người? Bạn nghĩ sao về chủ đề này? Điều gì khiến bạn kinh ngạc nhất? Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận bên dưới. Bạn cũng có thể xem tiếp những video thú vị khác đang hiển thị trên màn hình. Còn bây giờ, Minh Đức xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.